hướng dẫn cho anh em cách kiếm tiền. Muốn kiếm được tiền thì chúng ta phải cắt được cây thịt này, nên là Duy sẽ hướng dẫn cho anh em cắt cây thịt bánh mì để bán bánh mì. Đầu tiên chúng ta sẽ vặn nhỏ ga xuống nhá, cho nó đỡ nóng. Rồi chúng ta sẽ cắt này, anh em nhìn thấy chưa? Cắt từng lớp xuống, bào thịt xuống, bào thịt xuống. Rồi khi bào xuống thì chúng ta sẽ gom gọn thịt này. Tại vì cái bếp của mình là nó được thiết kế là hai bên nắp vặn ga anh em ạ, nên mà phải vặn ga nhỏ ga cả hai bên xuống. Anh em nào mà chưa biết xài cái máy cắt này thì lên mua cái máy cắt này anh em ạ. Anh em biết sao không? Cắt rất là tiện lợi. Và cái máy cắt này nó cắt tốc độ nhanh gấp 5 gấp 10 lần cắt bằng dao. Máy cắt này ở thị trường thì có rất là nhiều loại, 1 triệu mấy cũng có, 2 triệu mấy cũng có và 3 triệu mấy cũng có. Chứ cứ chọn này nào tốt thì sẽ xài có lâu nhá.